However, this is not the case. Nhưng sự thật thì không phải như vậy ạ. My goal in this short presentation today is to help you to see how our Grapeseed students are continuing to grow as they move up the upper units. Mục tiêu của tôi trong buổi chia sẻ ngày hôm nay là giúp quý vị hiểu rằng thực chất ra các bạn ấy vẫn đang tiếp tục phát triển thêm ở các unit cao của Grapeseed. The students are learning several new things in fun and engaging and beneficial ways, both for their present and their future. Thực chất thì các con vẫn đang học những điều mới, thụ đắc ngôn ngữ một cách tự nhiên, theo những cách rất là hiệu quả cho hiện tại và cho tương lai của các bạn. As you know, Grapeseed follows the natural language acquisition approach. Như quý vị biết thì Grapeseed theo phương pháp thụ đắc ngôn ngữ tự nhiên. Our students will listen, speak, read, and then write in that order, just the same way all of us do in our first language. Và các con sẽ học kỹ năng nghe, nói, đọc, viết đúng theo thứ tự mà các bạn cũng học ngôn ngữ mẹ đẻ của mình. And I'm seeing this happen again in my own life. This is my family just one week ago. Và tôi đang chứng kiến quá trình này xảy ra trong chính cuộc sống của tôi. Đây là gia đình của tôi một tuần trước ạ. And I've seen this happen with my first 3 boys. I've seen them naturally acquire the language in the same way that we acquire our first language. Và tôi đang chứng kiến quá trình này xảy ra với ba bé đầu tiên ở nhà tôi, cũng giống như quá trình mà tôi thụ đắc ngôn ngữ đầu tiên của mình vậy. And this is my family just 4.5 days ago. Và đây là hình ảnh gia đình tôi khoảng 4 ngày rưỡi trước ạ. Oh, thank you. Thank you. I'm tired. You don't have to translate that. So anyway, my wife just gave birth to our 4th boy. Vợ tôi mới sinh bé trai thứ 4 của nhà tôi. And once again, I will observe this natural language acquisition process as this baby, this beautiful baby, will start to listen a lot. Và tôi sẽ lại được chứng kiến quá trình đấy một lần nữa. Bé thứ 4 đây sẽ bắt đầu nghe và nghe rất nhiều ạ. He will absorb the language through a lot of repetition, and then he will start to produce sounds. Và con sẽ hấp thụ ngôn ngữ thông qua việc là nghe bố mẹ lặp đi lặp lại từ rất là nhiều. Và dần dần các bạn sẽ bắt đầu nói ra các âm. And me and my wife, we will wait. We will wait patiently and with great excitement as to what his first word will be. Và tôi và vợ tôi sẽ chờ một cách rất là hứng thú, hào hứng để xem từ đầu tiên mà con nói sẽ là từ gì. Yeah, is it going to be dada? Không biết là phải là bố không? Yeah, probably not. Chắc không. That's okay, but I'm still very excited when he says his first words. Nhưng tôi vẫn sẽ rất là hào hứng để nghe xem từ đầu tiên mà con nói là từ gì. And then after these first words, he will start to develop phrases and then produce full sentences in context. Và dần dần thì các cái âm nó sẽ thành từ, từ thành cụm từ thành các câu hoàn chỉnh có ngữ cảnh. And after this, he's going to start to match the spoken form with the written form in print as he reads. Và sau đó bạn ấy sẽ hiểu là mỗi từ con nói thì đều có một chữ viết tương ứng và con sẽ tập đọc. And then finally, he will begin to produce writing himself. Và cuối cùng thì con sẽ tập viết. They cross that bridge. Và thế là con đã đi qua được cái cầu mà chúng ta đã nhìn thấy lúc nãy ạ. The growth is not always as noticeable as you might think, but it is happening. Đôi khi thì sự tiến bộ của con có thể không rõ ràng như chúng ta mong đợi, nhưng cái sự phát triển đấy vẫn đang xảy ra. The same can be said for our Grapeseed students over time as they follow this natural language acquisition approach. Điều tương tự có thể được nói với tất cả học sinh Grapeseed của chúng ta, bởi vì các con cũng đang theo quá trình thụ đắc ngôn ngữ tự nhiên như các con trai của tôi vậy. Let's take a look at the verbal skills across our 40 units that you should be familiar with. Giờ chúng ta hãy cùng nhìn vào các học liệu để dạy kỹ năng nghe nói từ Unit 1 đến Unit 40. These components here that you'll see help the students to develop their oral skills over time. And you can see the vocabulary picture cards, songs, stories, and action activities and chants that you and parents should be familiar with. Và khi nhìn lên màn hình đây thì quý vị có thể nhìn thấy những học liệu rất là quen thuộc để dạy kỹ năng nghe nói cho các bạn, bao gồm là thẻ từ này, các bài hát, câu chuyện, các hoạt động vận động và các bài về hỏi đáp. And if you look from units 11 to 30, you may recognize that a lot of these components do continue on into our later units. Và nếu quý vị nhìn từ Unit 11 đến 30 thì
cũng đúng là những cái học liệu này vẫn tiếp tục sẽ được dạy ở giai đoạn này. And so it makes sense that you might start to question how different actually are the later units. Cho nên tôi hiểu được câu hỏi mà quý vị có thể đang đặt ra là thế liệu vẫn những học liệu này thì ở unit cao có gì khác biệt không? And as a parent, I would have questions coupled with this if I'm making an investment in this curriculum, because if they're learning from the same types of components, I wonder what actually is the reason for them to continue to learn grapeseed. Tôi cũng là phụ huynh và tôi cũng có câu hỏi tương tự kiểu như vậy. Tức là nếu như tôi đang đầu tư cho con tôi học grapeseed và các con vẫn học những học liệu có cái tên y hệt như những giai đoạn trước, thì tại sao tôi lại phải tiếp tục học grapeseed làm gì? I'm looking at these components and I'm thinking, I need my child to learn how to read and write more, not just sing songs and do action activities. Tôi sẽ đặt ra câu hỏi là tôi muốn con tôi phải học đọc nữa, học viết nữa, chứ không phải cả ngày chỉ đến trường để hát hay là thực hiện các hoạt động vận động. These are good questions, and they can be answered and addressed as we think through what is offered in our upper units. We want to help you to be more aware of what is offered up there. Đây đều là những câu hỏi rất là hay và tôi muốn giúp quý vị hiểu được là ở những unit cao này thực chất thì có những gì. First, it's important to recognize that although the components' names remain the same, the length, the content, and the difficulty level of these components significantly increases over time as they are designed to be age appropriate, in line with international research based on the ELPA 21. Điều đầu tiên có thể chúng ta nên làm rõ là mặc dù tên của học liệu vẫn giữ nguyên, nhưng tất cả các học liệu này đều được thiết kế để cho độ khó, độ dài và độ phức tạp sẽ tăng lên theo từng năm, phù hợp với độ tuổi của các bạn ở thời điểm đó và theo khung chuẩn đánh giá năng lực tiếng Anh cho thế kỷ 21. Excellent. And it's with this, in part, the ELPA 21 that helps us to develop our spiral curriculum. Và chính khung chuẩn này cũng giúp cho chúng tôi có thể xây dựng nên chương trình theo hình xoắn ốc của mình. But what does this look like practically? Nhưng mà tóm lại thì thực tế là trông nó như thế nào ạ? Let's take a look at just one example with the word like. Chúng ta hãy cùng nhìn vào một ví dụ với các câu sử dụng từ like. In Unit 1, the students are introduced to the question, do you like red? Ở unit 1 thì như quý vị cũng nhớ là các con được giới thiệu với câu do you like red? Con có thích màu đỏ không? I'm not going to ask you to sing it, but you know the tune. And the students are being asked to communicate with yes or no questions and also being asked to express their preferences of an object that have a color. Ở giai đoạn này thì con đang được tập trả lời những câu hỏi có không và thể hiện sở thích của mình với một đồ vật có một màu sắc nào đó. As we move up to Unit 6, Year 2, we see in the story Jam Jam, once again they're being asked to express their preferences, but this time with two objects. Và ở unit 6, tức là năm thứ 2, các con cũng sẽ lại được học lại cấu trúc này. Và nhưng mà không chỉ là với một vật nữa mà còn là với hai vật. With two objects and how they can be combined. For example, if you're familiar with the story, you know that they're being asked questions about I like eggs with my rice and being asked to make other combinations as well. Và không chỉ là số lượng là 1 hay 2 mà các